Trong thời gian gần đây, dòng màn hình ProArt của Asus đang dần trở nên phổ biến hơn ở thị trường Việt Nam, được nhiều người dùng cả ở phân khúc phổ thông lẫn chuyên nghiệp sử dụng. Mình cũng đã từng làm video review một chiếc ProArt 24 inch, anh em nào muốn xem qua thì mình có để link ở bên dưới phần description nha. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu tới tất cả mọi người một chiếc màn hình mới trong series ProArt vừa mới được Asus giới thiệu vào cuối năm 2020 vừa qua. Đây chính là chiếc ProArt BA279CQ, chiếc màn hình 27 inch độ phân giải 4K có giá bán vào khoảng hơn 13 triệu đồng. Có thể xem như là đối thủ cạnh tranh trực tiếp của Dell U2718Q và U2720Q, cũng là hai trong số những chiếc màn hình đang bán rất chạy trong phân khúc 27 inch 4K này. BA279CV được Asus công bố là có độ phủ màu 100% không gian màu sRGB, độ sai màu Delta E dưới 2 và đã được chứng nhận Kalman Verify rất uy tín trong giới màn hình chuyên nghiệp cho đồ họa. Tuy nhiên đó cũng chỉ là thông số trên giấy tờ thôi. Cụ thể như thế nào thì xin mời các bạn theo dõi trong phần tiếp theo của video ngay sau đây. Trước khi đi vào đánh giá trải nghiệm thì mình sẽ nói sơ qua một chút về thiết kế nha. Nói về thiết kế thì chiếc BA279CV này không có nhiều khác biệt so với những màn hình ProArt trung cấp thế hệ trước. Điển hình là chiếc BA248QV mà mình đã từng review. Chiếc màn hình này vẫn mang lối thiết kế vuông vức, đơn giản, và dù theo mình thì nó trông không được đẹp và hiện đại như dòng Ultrasharp của Dell, nhưng mà bất cứ góc làm việc nào có sử dụng chiếc màn hình này thì đều khiến cho mình có cảm giác trông nó rất là chỉnh chu và chuyên nghiệp. Có lẽ là do mình vẫn quen kiểu cái từ xưa tới giờ mà cái gì mà nó chuyên nghiệp thì nó phải hơi cục mịch, nó hơi vuông vức một chút thì nó mới ra dáng. Phần đế của ProArt thì vẫn là điểm làm mình thấy thích nhất, bởi vì ngược lại với Dell càng ngày làm màn hình càng nhẹ đi thì Asus lại thiết kế chân đế của dòng ProArt này cực kỳ nặng. Cầm cái miếng đế này trên tay nè, không khác gì cầm một cái cục sắt nguyên khối luôn các bạn. Trọng lượng khá là nặng của phần chân đế cộng thêm cái phần trụ chính cũng có lõi đúc được bằng kim loại luôn, cho nên là chiếc BA279CV này cực kỳ vững và không bị rung lắc nhiều khi bàn bị rung. Chân đế của BA279CV cũng giúp cho chiếc màn hình này có thể lật xoay, nâng lên, hạ xuống đủ các góc để phù hợp với nhu cầu sử dụng của mỗi người. Đây gần như là chức năng mà tất cả các màn hình chuyên nghiệp đều phải có rồi, cho nên là mình sẽ không nói lại thêm nữa. Khá đáng tiếc đó là chiếc màn hình này vẫn sử dụng dàn nút bấm ở phía mặt trước chứ vẫn chưa chuyển sang xài joystick để điều khiển menu. Mỗi lần review màn hình mà gặp mấy cái màn hình mà xài nút bấm như thế này thì lúc mà cân màu thì đúng là ác mộng luôn chỉnh tới chỉnh lùi đâu hết mấy cái đầu ngón tay mà lại còn hay bấm nhầm nữa chứ. ProArt BA279CV có tổng cộng 2 cổng HDMI 2.0, 1 cổng DisplayPort 1.4, 4 húp USB 3.0, 2 húp ở mặt sau và 2 húp ở bên hông trái màn hình. Ngoài ra chiếc màn hình này còn được trang bị một cổng USB Type-C tích hợp kết nối DisplayPort và có thể sạc Power Delivery 65W, cực kỳ tiện lợi cho anh em nào xài laptop muốn nối ra màn hình ngoài, vừa xuất hình vừa sạc qua cổng C luôn. Đây có lẽ sẽ là xu hướng trong năm 2021 khi mà mình thấy đã có rất là nhiều hãng bắt đầu tích hợp kết nối USB-C lên những chiếc màn hình đồ họa trung và cao cấp của mình rồi. Gần đây nhất thì có Dell U2720Q cũng tích hợp ngõ xuất hình Type-C hỗ trợ sạc lên đến 90W cho laptop. Thêm một cái nữa mà mình thấy cũng khá là bất ngờ, đó là ProArt BA279CV được Asus tích hợp một cặp loa 2x2W, có thể nhìn thấy được xuyên qua cái khe tản nhiệt ở cạnh trên của màn hình. Mặc dù chất lượng của loa thì cũng không có gì đặc sắc cho lắm, nhưng mà âm lượng thì lại khá là lớn so với những cặp loa có cùng công suất trên những chiếc màn hình mà mình từng review qua của Acer hay là LG vân vân. Thường thì những cặp loa trên màn hình mình từng xài qua hầu hết là phải mở max công suất thì nghe mới rõ được. Còn trên chiếc BA279CV này thì chỉ cần tầm khoảng 50-70% là đã đủ lớn rồi. Đây cũng có thể xem như là một điểm cộng nhỏ cho chiếc màn hình này. Trong menu của màn hình thì Asus cũng có trang bị đầy đủ tất cả các chức năng và các tùy chỉnh liên quan đến màu sắc đặc trưng của dòng màn hình ProArt. Mọi người có thể chọn giữa các profile màu được thiết lập sẵn hoặc tùy chỉnh màu sắc theo ý thích với rất nhiều các tùy chọn từ cơ bản tới nâng cao. BA279CV còn hỗ trợ cả chức năng Picture in Picture, giúp hiển thị cùng lúc hai nguồn vào trên cùng một màn hình. Và cuối cùng là có một chức năng mình thấy nó cũng khá là hay trên chiếc màn hình này, đó là chức năng Quick Fit. Chức năng này thực ra nó là một cái lớp overlay đè lên trên hình ảnh hiển thị trên màn hình. Anh em xài màn hình gaming thì chắc là sẽ hiểu được chức năng này nó như thế nào. Tuy nhiên ở đây thay vì hiển thị hồng tâm hay là bộ đếm FPS thì ProArt BA279CV sẽ có các tùy chọn hiển thị một cái khung theo chuẩn A4 hoặc là A5. Mọi người có thể kéo nội dung đang thiết kế vào khung này để có thể thấy được thiết kế của mình sẽ trông như thế nào khi in ra kích thước A4, A5 thật. Ngoài ra thì mọi người có thể cho hiển thị một cái thước ảo với tỷ lệ rất là chính xác lên hai cạnh của màn hình để có thể scale thiết kế của mình về đúng kích thước thật để xem và check các lỗi về hiển thị cũng như sự hài hòa của sản phẩm sau khi in ra. Asus ProArt BA279CV sử dụng tấm nền IPS 27 inch độ phân giải 3840 x 2160.
Khác với tỷ lệ 16:10 của chiếc BA248QV mà mình từng review, chiếc màn hình 27 inch 4K mà mình đang trên tay sử dụng tỷ lệ 16:9 phổ thông hiện nay. Cái này không hẳn là một điểm trừ hay là điểm cộng gì cả, chủ yếu nằm ở sở thích cá nhân mà thôi. Dù sao thì kích thước 27 inch cũng khá là rộng rãi rồi. Một phần cũng có lẽ vì vấn đề chi phí mà ở tầm này cũng khó mà có thể đòi hỏi được một chiếc màn hình 4K tỷ lệ 16:10 được. Tấm nền của BA279CV là loại 8 bit có khả năng giả lập 10 bit. Theo mình đánh giá thì đây là một tấm nền 4K tầm trung có chất lượng khá là ổn, chứ chưa phải là xuất sắc như trên một số chiếc màn hình 4K cao cấp mà mình từng review. Theo như mình đo thực tế bằng thiết bị cân màu chuyên dụng thì độ phủ màu của màn hình vào khoảng hơn 98% không gian màu sRGB và trung bình khoảng gần 80% không gian màu Adobe RGB và DCI-P3. Thông số lệch màu Delta E kể cả trước và sau khi cân màu đều rất là chuẩn, đúng như ASUS công bố. Delta E đo thực tế luôn dưới 2, tức là mức sai màu tối đa cho phép của một chiếc màn hình có thể coi là màn hình chuyên nghiệp. Nếu để so sánh thì BA279CV có thể xem như là tương đương với lại Dell U2718Q và có phần thua kém một chút ở độ bao phủ không gian màu DCI-P3 khi so sánh với chiếc U2720Q cũng vừa mới được Dell cho ra mắt hồi đầu năm 2020 vừa qua. Tuy nhiên đó chỉ là thông số thiên về kỹ thuật thôi, chứ nếu bạn là một nhà thiết kế nội dung số chủ yếu phát hành online thì độ bao phủ không gian màu sRGB và độ lệch màu Delta E mới là hai thông số mà bạn nên quan tâm nhiều nhất, vì tất cả mọi thứ hiển thị trên màn hình PC của mọi người đều sử dụng không gian màu sRGB. Độ bao phủ sRGB càng tốt thì có nghĩa là màu hiển thị trên màn hình sẽ càng chính xác và rực rỡ hơn. Có lẽ ASUS cũng nhắm chiếc màn hình này tới đối tượng content creator, sáng tạo nội dung số là chính, nhu cầu thiết kế để in ấn không phải là quan tâm hàng đầu. Nhưng mà nói như vậy không có nghĩa là mọi người không thể dùng chiếc màn hình này để thiết kế in ấn hay là chỉnh màu chuyên nghiệp được đâu nha. Chiếc màn hình này vẫn hoàn toàn đáp ứng được tốt các nhu cầu kế trên. Tuy nhiên để gọi là xuất sắc thì vẫn chưa. Độ nét khi sử dụng một chiếc màn hình 27 inch 4K thì không còn gì phải bàn nữa rồi. Nhiều khi mình dí sát mắt vào màn hình cũng không thấy rõ chứ nói gì ngồi ở khoảng cách bình thường. Cái này mà anh em nào mà làm công việc chỉnh sửa hình ảnh thường xuyên như mình thì sẽ thấy rõ nhất. Nhìn một tấm hình full độ phân giải trên màn hình 4K nó đã mắt hơn rất là nhiều so với màn hình 2K hay là Full HD. Tấm nền của BA279CV có tốc độ đáp ứng khá là tốt, cho nên khi mà mình cuộn nhanh văn bản hoặc là xem các nội dung có chuyển động nhanh thì sẽ rất ít thấy cảm giác bị nhòe hoặc bóng ma. Vì sử dụng tấm nền IPS cho nên là góc nhìn của BA279CV cũng không có gì phải bàn cả. Hình ảnh không hề bị biến màu hay là đổi độ sáng khi chúng ta thay đổi góc nhìn. Còn về vấn đề hở sáng thì dĩ nhiên là tấm nền IPS nào cũng bị hở sáng hết. Cái này thì mình cũng đã nói nhiều rồi. Chưa hẳn màn hình đắt tiền thì hở sáng ít hơn màn hình rẻ tiền. Hở ít hay hở nhiều thì tùy vào từng dòng màn hình. Đôi khi nó còn phụ thuộc vào nhân phẩm của mọi người nữa. Độ sáng tối đa của BA279CV do ASUS công bố là 350 nits. Không gọi là quá cao, tuy nhiên sử dụng thực tế thì mình thấy là chỉ với mức độ sáng khoảng 50% trong menu thì khi đo thực tế màn hình cũng đã sáng tới gần 300 nits rồi. Bình thường những màn hình mà mình hay sử dụng thì độ sáng luôn được để ở mức 70-80%, nhưng trên chiếc BA279CV này thì mới chỉ khoảng 50% là mình đã thấy hơi sáng quá rồi. Độ sáng màn hình tốt thì sẽ phù hợp với anh em hay làm việc ở môi trường văn phòng có nhiều ánh sáng, nhất là ánh sáng chiếu trực tiếp vào màn hình. Chiếc BA279CV này cũng có hỗ trợ HDR10. Tuy nhiên nếu anh em nào có xem review màn hình của mình thì cũng biết rồi đó, độ sáng mà chưa đạt 1000 nits trở lên và không có LED nền ma trận thì cũng được quan tâm tới HDR làm gì hết. Nói chung lại thì ASUS ROG BA279CV là một chiếc màn hình tốt ở phân khúc 4K tầm trung. Dù vậy thì trước khi có trên tay chiếc màn hình này, nói thiệt là mình cũng có kỳ vọng nhiều hơn ở một chiếc màn hình 4K được gắn mác ROG của ASUS. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, trong tầm giá này thì ưu điểm của ASUS vẫn là độ chính xác của màu sắc, nhiều tùy chọn hiển thị được thiết lập sẵn trong menu và đặc biệt là chất lượng build cứng cáp chắc chắn. Rồi, và đó cũng là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ tới mọi người trong video ngày hôm nay. Đừng quên nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những video review về các sản phẩm mới nhất cho tụi mình thực hiện nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Bye.